Xin chào mừng tất cả các khán giả của kênh YouTube Shop Hoa Thảo. Hôm nay quay lại với Shop Hoa Thảo thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái cách bó một bó hoa hồng 19 bông phối 2 loại lưới. Đây là lưới nhện và đây là lưới cuộn đen ha. Thì ở đây mình đã bó sẵn một cái bó hoa hồng sáp 19 bông rồi ha. Thì đầu tiên mình sẽ sử dụng lưới nhện màu trắng nha các bạn. Các bạn sẽ cắt cho mình ở đây là khoảng 3 cái mảnh lưới như thế này ha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng giấy hai mặt. Ở đây thì mình sử dụng giấy hai mặt màu đỏ đậm ha. Đây là màu đỏ đô, ở đây là màu đỏ nâu luôn rồi các bạn. Ở đây thì mình có khoảng 3 tờ, mình sẽ cắt làm đôi. Và mình sẽ chuẩn bị một cái tờ giấy lớn như vậy ha, mình không có cắt ra ha. Đây, thì đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng tờ giấy lớn này ha. Các bạn gấp theo mình nhé. Đây ha, gấp chéo nó lại như vậy. Rồi mình sẽ đặt cái mảnh lưới nhện của mình lên, nhện màu trắng cho nó nổi. Chúng ta tiếp tục đặt cái bó hoa của chúng ta lên. Buộc cái phần này lại ha các bạn. Đây là mình đã xong cái bước đầu tiên rồi ha. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng đây cái tờ giấy mà hồi nãy mình đã cắt sẵn rồi đây. Ở đây là lưới. Chúng ta đặt cái tờ giấy của chúng ta xuống trước, xong rồi chúng ta sẽ đặt thêm cái tờ lưới lên. Đây. Mình gấp lại như vậy nha các bạn. Đây, gấp nó lại. Đặt cái bó hoa của mình lên ha. Đây. Mình cột cái phần này lại ha. Đây, các bạn tiếp tục gấp cho mình một tờ giấy phía bên này nha các bạn. Đây, chúng ta sẽ đặt lên phía bên này.
hai bên mỗi bên một tờ. Và tiếp theo ở đây thì mình sẽ gấp thêm một tờ giấy này lại ha. Các bạn gấp theo mình nha. Đây ha, thì mình đã có một mẫu giấy có nhiều phần chéo chéo xen kẽ màu như thế này rồi ha. Mình sẽ đặt lên trên của cái trên này của phía trước này của bó bông nha. Bỏ phần kẽm thừa đi. Đây mình sẽ sử dụng thêm một tờ giấy này đã cắt hồi nãy này các bạn. Mình gấp lại. Đặt lên đây. Đặt lên một bên này nha các bạn. Đó, gấp lại. Các bạn lưu ý là lúc mà mình gấp á, thì mình đã hở ra một tí cái màu khác nè, để làm thêm điểm nhấn cho bó hoa của chúng ta nha. Tiếp tục một tờ nữa ở phía bên còn lại của bó hoa nha. Đây phía bên này nè. Ở đây thì có những cái phần nó hở ra như thế này nè. Các bạn sẽ dùng kim bấm và bấm lại cho nó chắc. Thì lúc mà mình bấm á, mình sẽ giấu cái kim đi ha. Mình bấm vô cái tờ giấy phía trong ha. Đó, mình bấm vô tờ ở trong nè. Mình không bấm tờ ở ngoài. Ở đây nó cũng hở ra một tí nè, mình sẽ bấm nó lại hết ha.
phần gối và phần phối lưới ở phía trong. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục phối lưới ở phía ngoài, nhìn cho nó sang nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ sử dụng lưới cụ đôi đen ha. Mình sẽ cắt khoảng tầm 60 cm ha. Đây, mình sẽ để cho nó cong hai đầu hai bên ha. Cong hai đầu hai bên lại tròn như thế này ha. Đây. Đặt cái bó hoa của mình lên. Đó, thì mình sẽ đặt cái bó hoa úp lại để cho cái phần lưới này nó nằm ở phía trước nha các bạn. Cái lưới đen này thì chúng ta bó hoa sẽ tôn lên cái phần sang trọng của bó hoa. Đây ha. Đây, sau khi bó xong và phối lưới chúng ta sẽ được cái phần bó hoa như thế này ha. Ở đây thì mình rất tiếc là cái máy quay của mình màn hình của mình nó hơi nhỏ, không có thể cho các bạn nhìn kỹ được hết phần bó hoa ha. Ở đây thì mình sẽ điểm thêm một cái nơ ha. Đây ạ. Chúng ta đã hoàn thành xong cái phần bó hoa 19 bông dạng dài phối lưới theo phong cách Hàn Quốc ha. Chúng ta cùng nhìn lại sản phẩm của chúng ta ha. Chúc các bạn thành công với cái cách hướng dẫn bó hoa Hàn Quốc như thế này nha các bạn. Chúng ta cùng nhìn lại bó hoa của chúng ta một lần nữa ha. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo ha.